những nẻo đường Việt Nam. Những nẻo đường về đâu, ánh chiều chìm sâu bờ lúa thương nhau. Ôi những nẻo đường về đâu, con đường về thôn vui quá ơi. Ta bước trên đồi cao, xóm em ánh trăng soi lối vào, những nẻo đường gặp gỡ duyên nhau. Yêu là yêu, là yêu không bờ bến rồi. Yêu là yêu, là yêu những nẻo đường. Đường về đâu, ánh chiều chìm sâu bờ lúa thương nhau. Với những nẻo đường về đâu, những nẻo đường Việt Nam suốt từ Cà Mau thẳng tới Nam Quan. Ôi những nẻo đường Việt Nam, những nẻo đường về đâu, ánh chiều chìm sâu bờ lúa thương nhau. Những nẻo đường về đâu, ơi ta đắp đường làng ta, nhân ai đi chợ quên quê nhà. Ơi con đường về thôn vui quá ơi. Ta bước trên đồi cao, xóm em ánh trăng soi lối vào, những nẻo đường gặp gỡ duyên nhau. Yêu là yêu, là yêu không bờ bến rồi. Yêu là yêu, là yêu những nẻo đường ơi. Yêu là yêu, là yêu không bờ bến rồi. Sao còn ai đành tấm chia đường khách về đâu, ánh chiều chìm sâu bờ lúa thương nhau. Với những nẻo đường về đâu, những nẻo đường Việt Nam suốt từ Cà Mau thẳng tới Nam Quan. Ôi những nẻo đường Việt Nam, những nẻo đường về đâu, ánh chiều chìm sâu bờ lúa thương nhau. Những nẻo đường về đâu, ơi ta đắp đường làng ta, nhân ai đi chợ quên quê nhà. Ơi con đường về thôn vui quá ơi. Ta bước trên đồi cao, xóm em ánh trăng soi lối vào, những nẻo đường gặp gỡ duyên nhau. Yêu là yêu, là yêu không bờ bến rồi. Yêu là yêu, là yêu những nẻo đường ơi. Yêu là yêu, là yêu không bờ bến rồi. Sao còn ai đành tấm chia đường khách đôi. Yêu là yêu, là yêu không bờ bến rồi. Yêu là yêu, là yêu những nẻo đường ơi. Yêu là yêu, là yêu không bờ bến rồi. Sao còn ai đành tấm chia đường khách đôi. Quý vị vừa thưởng thức nhạc phẩm Những nẻo đường Việt Nam
do Thanh Hải Vô Thượng Sư và hội viên chúng tôi cùng hát chung vui trong dịp Tết Nguyên đán năm 2007 tại Tây Hồ Formosa, Đài Loan. Những nẻo đường Việt Nam với âm điệu trong sáng, vui tươi, phấn khởi, do văn sĩ và nhạc sĩ Thanh Bình sáng tác vào nhiều thập niên trước đây, nay vẫn còn được công chúng tán thưởng. Bài hát Bất Hủ này nói lên tình yêu thương chứa chan dành một đất nước hiền hòa, có những nẻo đường hoa gấm trải dài theo bờ duyên hải Thái Bình. Từ Nam Quân miền Bắc đến Cà Mau miền Nam, dẫu đi xa nhưng lòng vẫn hướng về quê nhà, với ước vọng muôn dân luôn được hòa hợp dưới một mái ấm tại gia đình. Today's A Journey Through Aesthetic Realms, Music and Poetry will be presented in Olaxis or Vietnamese with subtitles in Arabic, Chinese, English, French, German, Hungarian, Italian, Japanese, Korean, Persian, Portuguese, Spanish, and Russian. Chương trình Thơ Nhạc Tình Yêu và Tâm Linh là tiếng nói của những tâm hồn tràn đầy khát vọng yêu thương và hiến dâng, chan hòa trong mỗi tình huống của những cảnh đời trầm luân và hệ lụy. Thơ và nhạc, tình yêu và tâm linh là cung điệu của tấm lòng từ ái, âm vang nỗi thiết tha độ lượng, mênh mang giữa đất trời, giữa cao cả và đắm chìm, giữa lồng lộng và trùng vây, giữa si mê và liễu ngộ. Thơ và nhạc, muôn đời vẫn là tiếng nói chân thành của trái tim rộng mở, chuyên chở nhân gian qua cõi mịt mù, để từ đó thăng hoa những tâm hồn hướng thượng và xiển dương cho những giá trị tâm linh cao cả của thân phận con người. Trong giây phút này, kính mời quý khán giả lắng tâm tư, chan hòa trong dòng suối âm thanh của chương trình Thơ Nhạc Tình Yêu và Tâm Linh qua những thi phẩm và nhạc phẩm của Thanh Hải Vô Thượng Sư và các nghệ sĩ tài danh như nhà thơ Đinh Hùng, Quy Cận, Vũ Hoàng Chương, Lưu Trọng Lư, nhạc sĩ Phạm Duy, Trịnh Công Sơn, Trần Quang Lộc, Nhật Ngân. Ngâm thơ là một nghệ thuật cổ xưa của Âu Lạc, Việt Nam đang trở nên rất hiếm quý. Trong thời hiện đại, thật là một điều quý giá mỗi khi chúng ta có dịp được thưởng thức qua giọng ngâm của những nghệ sĩ tài danh và Thanh Hải Vô Thượng Sư. Từ thời niên thiếu, Thanh Hải Vô Thượng Sư đã vô cùng yêu chuộng thơ văn. Khi còn trong tuổi học sinh tại Âu Lạc, Ngài đã rất trân quý thể loại văn chương tao nhã này. Chương trình thơ nhạc hôm nay được phụ họa bởi các nhạc cụ Âu Lạc cổ truyền do các nghệ sĩ tài hoa trình tấu. Chưa gặp em, tôi vẫn nghĩ rằng có nàng thiếu nữ đẹp như trăng. Mắt xanh là bóng dừa hoang dại, âu yếm nhìn tôi không nói năng. Ta gặp nhau yêu chẳng hạn kỳ, mây ngàn gió núi đọng trên mi. Áo bay mở khép nghìn tâm sự, có hẹn lâu rồi em nói đi.
nếu bước chân ngà có mỏi, xin em tựa sát lòng anh, ta đi vào tận rừng xanh, vớt cánh dòng vàng bên suối, ôi hoa kề vai hương ngát mái đầu, đêm nào nghe bước mộng trôi mau, gió ơi gửi gió lời tâm niệm và huyền muôn chiều ta có nhau. Chỉ cần thiếu một người là thế giới này trở nên cô quạnh và mất hết ý nghĩa. Làm sao có thể đánh đổi được những tháng ngày đông giá để lấy một ngày nắng ấm? Trong tình yêu, tất cả đều được tô điểm bởi sắc màu lãng mạn. Tình yêu trong sáng và thi vị như trăng sao huyền diệu. Chưa gặp em, tôi đã nghĩ rằng có nàng thiếu nữ đẹp như trăng, mắt xanh lá bóng dừa hoang dại, âu yếm nhìn tôi chẳng nói năng. Bóng dáng của những ngày bên nhau dìu dặt lời ca và cung đàn, như hơi thở, như mùi hương có một thời đã mất hút trong chập trùng đồi núi. Nguồn thơ theo người tình trong mộng vào khung trời bát ngát của nắng đẹp hoa thơm. Em chẳng tìm đâu cũng sẵn thơ, nắng trong hoa với gió bên hồ, dành riêng em đấy khi tình tự, ta sẽ đi về những cánh xưa. Tôi cùng em mơ những chốn nào, ước nguyện chung giấc mộng trắng sao, sánh vai một mái lầu phóng nguyệt, hoa bướm vì em cánh trao, hy vọng thơm như má chớm đào, anh chờ em tới hẹn chiêm bao, dưới hoa tường thấy ngàn sao rụng, hoa lệ ân tình khát khao, bước khẽ cho lòng nói nhỏ, bao nhiêu mộng ước phù du, ta xây thành mộng dài ghi nhớ, ôi chưa gặp nhau như đã ước thề, mây hồng răng tám ngà sơn khê, bóng hoa ngả xuống bàn tay mộng, và mộng em cười như giấc mê, bóng hoa ngả xuống bàn tay mộng, và mong em cười như giấc mê. Nền văn chương Âu Lạc có một truyền thống lâu đời và đã trải qua nhiều giai đoạn khác nhau. Vào thập niên 1930-1940,
phong trào thơ mới như một đột phá đáng yêu, tạo nên một luồng gió mới, khởi đầu cho sự xuất hiện hàng loạt các nhà thơ tên tuổi sau này. Một trong những thi nhân đặc biệt nổi tiếng là thi sĩ Đinh Hùng. Ông đã tạo cho mình một thế đứng riêng, một thế giới rất lạ qua những bài thơ giàu hình ảnh, màu sắc và âm điệu. Lời thơ trau chuốt, ngôn từ hoa mỹ nhưng diễn đạt rất tự nhiên, kết hợp giữa hiện thực và mộng ảo, giữa mộc mạc và kiêu sa, giữa đài cát phồn hoa và hoang sơ sơn giả. Trên trang văn học nghệ thuật của tuần báo Việt Thai vào trung tuần tháng Giêng năm 2008, nhà văn Nguyễn Đình Toàn đã nhận định như sau. Đinh Hùng có làm thơ trào phúng, viết truyện hàng ngày cho các báo, và ông cũng có viết mấy vở kịch thơ nữa. Nhưng sự nghiệp chính của ông vẫn là hai thi phẩm Mê Hồn Ca và Đường Vào Tình Sử. Cả hai tác phẩm này đều là những tập thơ tình. Gọi đó là những tập thơ tình chỉ là một cách nói giản dị. Thực ra đây chính là vũ trụ thơ Đinh Hùng. Phải gọi là vũ trụ thơ Đinh Hùng vì từ khi ông mở ra cái thế giới ông gọi là Mê Hồn Ca ấy, ngôn ngữ, hình ảnh, cảm xúc của ông dành cho cái thế giới đó cho đến những ngày cuối cùng của đời ông không hề thay đổi. Ngoài tài làm thơ, Đinh Hùng còn phụ trách chương trình thơ nhạc Tao Đàn trên đài phát thanh Sài Gòn, được nhiều thính giả yêu thích. Năm 1962, thi tập Đường Vào Tình Sử của ông đoạt giải thưởng văn chương toàn quốc về thi ca tại Âu Lạc. Thi sĩ Đinh Hùng tạ thế vào ngày 24 tháng 8 năm 1967. Những thành tựu và đóng góp của ông trong lĩnh vực thi văn còn lưu lại ảnh hưởng sâu rộng trong nền văn hóa nước nhà. Từ nhiều năm qua, với tấm lòng trân trọng và quý mến các văn nghệ sĩ Âu Lạc, Thanh Hải Vô Thượng Sư luôn gửi quà xuân hoặc vào những dịp đặc biệt, nhất là cho những vị có hoàn cảnh khó khăn riêng. Ngay cả những văn nghệ sĩ đã quá cố, Ngài cũng tìm cách trợ giúp gia đình của những vị này. Trong những lần thăm viếng, mang theo tình thương và lời chúc lành của Thanh Hải Vô Thượng Sư, chúng tôi đã may mắn liên lạc được với anh Đinh Hoài Ngọc, trưởng nam của cố thi sĩ Đinh Hùng. Trong nhiều lần khác nhau, anh đã cảm động gửi đến Thanh Hải Vô Thượng Sư những lời tâm sự. Con là Đinh Hoài Ngọc, là con của thi sĩ Đinh Hùng. Con rất là hạnh phúc được thầy vẫn nhớ đến cha của con và gia đình. Nhân cái việc này thì mới có dịp để mà cảm ơn thầy, mới lại chúc thầy, chúc Tết thầy. Sau cái lễ đấy thì đâu phải là cứ đợi có các anh này về rồi mới thăm hỏi thầy đâu, mà phải có thư thường xuyên qua thăm hỏi thầy mới phải. Bạch thầy, con rất cảm xúc vì tâm thịnh tình của thầy đã nghĩ đến và luôn dành những ưu ái cho những người ở bên quê nhà, và những cái sự hỗ trợ giúp đỡ cũng như món quà của thầy đã gửi cho con vô vàn biết ơn và vô vàn xúc động. Tuy ở xa xôi nửa vòng trái đất nhưng mà thầy luôn hướng về Tổ quốc và những văn nghệ sĩ ở Việt Nam này. Con rất biết ơn và rất cảm ơn thầy. Mong là thầy thật mạnh khỏe để phụng sự cho đạo pháp, phụng sự cho xã hội và giúp đỡ cho những người mà có những hoàn cảnh khó khăn. Con kính chúc thầy thật nhiều sức khỏe. Trong chương trình thơ nhạc tình yêu và tâm linh hôm nay, kính mời quý vị cùng thưởng thức một số sáng tác chọn lọc của thi sĩ Đinh Hùng, một trong những nhà thơ hàng đầu của Âu Lạc. Vẻ đẹp thiên nhiên được tạo hóa phác họa lên như một bức tranh kỳ mỹ, non núi gấm hoa, sông nước hữu tình, hòa quyện với tình người và muôn thú, làm tăng thêm hương vị của đất trời. Một rừng nhiệt đới in lòng nước, tay với trời xanh đụng cánh chim, trời nước kề vai lạ lướt buồn, từng cù lao nhỏ nép sơn thôn. Cái vẻ đẹp huyền ảo ấy như nửa thật nửa mơ, khi chiều tà buông xuống
giữa biển trời mây nước mênh mông, sóng vỗ dạt dào, vang vọng tiếng chim nhớ bạn gọi bầy. Chiều lại chiều mưa, nước ngập đồng, mộng vàng hoa mướp, rụng ven sông. Đợi em từ mấy phương bèo dạt, mưa lọt chim bao, tóc rối bồng. Sóng xanh tỏa bóng hàng mi dập con mắt trao về nẻo viện chắn ngang tà dương mái tóc ngút mây bỗng nghe lạc trận mưa ngàn độ
cả một mùa thu đã qua. Sóc tóc rừng chiều lại chiều mưa nước ngập đầm mộng vàng hoa mướp rừng ven sông. Đợi em từ mấy vương bèo giạt mưa lọt chiếm bao tóc rồi mộng đêm nào cũng gió mưa gối trắng như hải đảo sóng dâng bốn vách sầu nghiêng bồng thoáng ngọn đèn trôi ánh mặt vòng tiếng chim đêm nhớ núi rừng đồng chiêm nghe cùng thủy triều đài thương mặt nước mênh mang gió lòng bồng trôi ra biển mây trời. Loang loang thuyền khơi vệt nắng chìm dương về bạc khắp đồng chiêm một rừng nhiệt đới in lòng nữa tay với trời xanh đụng cánh chim chưa khuất đầu non đã cô nhân người ơi cho núi chuyển theo gần vầng trăng 17 rừng quá
Chương trình thơ nhạc tình yêu và tâm linh sẽ trở lại trong giây lát. Xin quý vị vui lòng giữ làn sóng truyền hình vô thượng sư. Loang loang thuyền khơi, vệt nắng chiều, trùng dương về bạc cấp đồng. Xin hân hạnh được trở lại cùng quý khán giả trên chương trình thơ nhạc tình yêu và tâm linh hôm nay. Tình yêu như trăng tròn rồi lại khuyết, lời nguyện ước hẹn hò như trôi theo vầng mây về phương trời vô định, như cơn mưa vô tình rơi giữa chiều thu. Lời nguyện không buộc vào mây sớm, em có nghe tình khóc dưới sao. Em đến trăng rằm xanh bóng mây, em đi trăng hờn cong nét mày. Cũng như tạo vật luân chuyển xoay vần, nắng chiều tà để chuẩn bị đón bình minh, lá vàng rơi để chồi non nảy lộc. Giây phút hờn dỗi vu vơ, những tháng ngày xa cách nhớ nhung, làm tăng thêm nồng nàn cho một mối tình thơ mộng.
chân tha hương từ dẫu dày anh rõ đôi dòng nước mắt say trao em không ướt trọn lòng tay chiều đi vai thẫm đầy sương núi lệ cũng phai hương từ lúc này anh tiễn em sang giấc mộng nào giận lây tà áo cưới chiêm bao lời nguyện cũng buộc vào mấy sớm em có nghe tình khóc rơi đến trăng rằm xanh bóng mây em đi chẳng hờn cong nét mày chiều qua mã hồng còn thơ âu chiều nay hàng mi sương xuống đây thương nhau gọi trọn hồn trong áo mất nhau từ trong ta lụa ngày nhìn nhau từng đêm dài nhòa hương kỷ niệm tóc thu phai dòng sông bơ vơ tiềm dĩ vàng Hãy
bâng khuâng về tương lai. Anh hận bình minh ngờ nắng hồng, hờn ghen bao nhiêu hoa mùa xuân. Sánh vai nhưng không là vợ chồng. Kề môi vẫn chưa là tình. Vó nhầu mái tóc đêm tân hôn, sinh lễ không hòa đôi linh hồn, đính ước không chung lòng. Vầng trăng không biết sầu, ngàn sao theo em bay về đâu. Oán cả không gian, thù cả mộng, ghen cả trời xanh. Đến hôm nào mưa trên vai, chiều thu sương đượm nét mi dài, nụ cười rung cánh hoa hờn dần trong mắt em. Còn bóng dạng lấy tà áo cưới chiêm bao.
vào mây sớm. Em có nghe tình khóc dưới trăng trong chương trình hôm nay. Quý vị đã thưởng thức nhạc phẩm Mộng Dưới Hoa do nhạc sĩ Phạm Đình Chương phổ nhạc từ thi phẩm Tự Tình Dưới Hoa của thi sĩ Đinh Hùng qua tiếng hát của ca sĩ Duy Trác. Tiếp sau đó là giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư qua thi phẩm Sóng Nước Đồng Chiêm, thơ Đinh Hùng, trích từ băng thâu hình Đường Vào Tình Sử 2. Bài thơ này đã được nhạc sĩ Trần Quang Lộc phổ thành ca khúc qua phần trình bày của ca sĩ Hoài Phương. Chương trình kết thúc với thi phẩm Hờn Giận qua giọng ngâm của Thanh Hải Vô Thượng Sư, trích từ băng thâu hình Đường Vào Tình Sử 1. Đây là một sáng tác của thi sĩ Đinh Hùng đã được nhạc sĩ Chu Minh Ký chuyển thành ca khúc qua tiếng hát nam ca sĩ Hoàng Quân. Nhạc sĩ Trần Quang Lộc sinh năm 1949 tại Giao Linh, Quảng Trị. Anh tốt nghiệp Trường Quốc gia Âm nhạc Huế năm 1969 và đã sáng tác hơn 500 ca khúc gồm nhiều thể loại khác nhau. Một số ca khúc nổi tiếng của nhạc sĩ Trần Quang Lộc gồm có Về Đây Nghe Em, Có Phải Em Mùa Thu Hà Nội, Còn Tiếng Hát Gửi Người. Thanh Hải Vô Thượng Sư thường trao quà chúc Tết đến các văn nghệ sĩ Âu Lạc, kể cả nhạc sĩ Trần Quang Lộc. Nhạc sĩ Trần Quang Lộc đã ra mắt tuyển tập ca khúc Trần Quang Lộc với 50 nhạc phẩm đặc sắc, bao gồm một số nhạc phẩm phổ từ thơ của thi sĩ Phi Vân, bút hiệu của Thanh Hải Vô Thượng Sư lúc trẻ. Tôi cảm nhận được một số bài rất là hợp với cái cách viết của mình, và do đó tôi phổ, mặc dù không biết là thi sĩ Phi Vân là ai. Đối với tôi, thơ hay tức là đã là một cái cách hạnh ngộ, là gắn bó giữa nhạc. Nên thành thử ra khi mà tôi viết những cái bài khác mà phổ theo thi sĩ Phi Vân, tôi cảm nhận là tôi đã đưa được một cái dòng nhạc nhẹ mang tính chất có vẻ gửi gắm đến những sự an ủi nào đó đến với những người nghe. Cho tôi xin gửi lời chào trân trọng và tri ân đến nhà thơ Phi Vân, người đã mang đến cho
đời nhiều câu thơ hay và kỳ diệu. Nhạc sĩ Chu Minh Ký sinh trưởng trong một gia đình Thiên Chúa giáo tại miền Nam Âu Lạc, Việt Nam. Đa số các anh chị em trong gia đình anh đều theo ngành sư phạm. Ngoài việc sáng tác, nhạc sĩ Chu Minh Ký còn có biệt tài chuyển ngữ lời Việt từ các ca khúc ngoại quốc. Nữ ca sĩ Hoài Phương học đàn tỳ bà tại Nhạc viện Hà Nội và tốt nghiệp hạng ưu khoa giao hưởng thanh nhạc phím, Trường Đại học Nghệ thuật Huế. Năm 2005, Hoài Phương tham gia thành lập nhóm nhạc Mặt Trời Đỏ với vai trò là giọng ca chính và trình diễn đàn tỳ bà. Hoài Phương từng gặt hái nhiều thành công trong các hội thi như giải nhất tiếng hát truyền hình Bắc miền Trung năm 1999, huy chương vàng hội diễn truyền hình sân khấu các trường chuyên nghiệp toàn quốc năm 2001, huy chương vàng tiếng hát sinh viên toàn quốc năm 2004 và huy chương bạc hội diễn các đoàn chuyên nghiệp toàn quốc năm 2004. Hoài Phương và nhóm nhạc được giới trẻ đón nhận nồng nhiệt qua các ca khúc như Xe chỉ luồn kim, Mái đình làng biển, Nắng có còn xuân. Nam ca sĩ Hoài Quân sinh năm 1981 tại Sài Gòn. Anh tốt nghiệp Đại học Tin học Ngoại ngữ Sài Gòn, khoa tiếng Nhật. Anh yêu thích ca hát và đã được nhiều giải thưởng tại các liên hoan tiếng hát sinh viên. Với giọng hát trầm ấm, Hoài Quân đã ra mắt đĩa nhạc mang chủ đề Lần đầu với những ca khúc như Ngôi trường yêu dấu, Khúc yêu thương. Ngoài ra, anh cũng sáng tác một số nhạc phẩm như Gửi thiên thần, Hoán đổi.
Chân thành cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Thơ Nhạc Tình Yêu và Tâm Linh hôm nay, chủ đề đặc biệt tưởng niệm nhà thơ Đinh Hùng. Xin quý vị giữ đài truyền hình Vô Thượng Sư và đón xem Danh Nhân Trường Chay. Cầu mong ân điển và tình thương Thượng Đế luôn ở cùng quý vị và gia quyến. Kính chào tạm biệt. Tôi cùng em mơ những chốn nào, ước nguyện chung giấc mộng trắng sao, sánh vai một mái lầu phóng nguyệt, hoa bướm vì em nghiêng cánh chào, hy vọng thơm như má chớm đào. Anh chờ em tới hẹn chiêm bao, dưới hoa tường thấy ngàn sao rụng, hoa lệ ân tình nguôi khát khao. Bước khẽ cho lòng nói nhỏ, bao nhiêu mộng ước phù du ta xây thành mộng nghìn thu, núi biếc sông dài ghi nhớ, ôi chưa gặp nhau như đã ước. Mây hồng răng tám ngà sơn khê, bóng hoa ngà xuống bàn tay mộng, và mộng em cười như giấc mê. Bóng hoa ngà xuống bàn tay mộng, và mong em cười như giấc mê. Thank you for watching today's A Journey Through Aesthetic Realms, Music and Poetry, a tribute in memory of the great poet Đinh Hùng. Please stay tuned to Supreme Master Television for Vegetarian Elite. May God's blessing and love be with you and your family always. We bid you farewell. Em đến hôm nào như tình không độc dược mà đắng cay, mùa thu tàn nhẫn từ đôi mắt, mùi hương sát nhân từng ngón. Vài năm xa cách, em khôn lớn thật nhanh. Mới vài năm xa cách, em khôn lớn thật nhanh. Giờ đã là thiếu nữ mơn mẫn tuổi mộng lầy. Em biết rồi,
rồi đời vui trong người em sắp đặt ngăn nắp và xinh tươi. Tôi được biết nhà thơ Phi Vân là bút hiệu của Thanh Hải Vô Thượng Sư lúc trẻ, cũng là một vị thầy tâm linh mà có những công tác xã hội từ thiện, một vị thầy tâm linh có tấm lòng như vậy thì Tâm Cao Trắng rất là kính phục. Tôi chỉ muốn mong sao thầy được có nhiều sức khỏe, có nhiều bài thơ rất là ý nghĩa, rất là hay. Tặng Em là một trong những bài hát rất là đặc biệt trong tất cả những cái bài hát mà em đã từng hát. Em nghĩ rằng đây là một cái bài hát rất là ý nghĩa và rất là giàu tình cảm chị em, tình cảm của những người xa quê hương. Tóc Tiên xin được gửi lời chào đến thi sĩ Phi Vân, thầy Thanh Hải Vô Thượng Sư. Và Tóc Tiên cũng hy vọng rằng là thầy sẽ có thật nhiều sức khỏe. Mới vài năm xa cách, em khôn lớn thật nhanh, giờ đã là thiếu nữ mơn mẫn tuổi mộng lầy. Em biết rồi mật ngọt, em nếm rồi đời vui, trong người em sắp đặt ngăn nắp và xinh tươi. For more details, please visit www.suprememastertv.com/mp.